that entereth not by the door into the sheepfold, but climbeth up some other way. The same is a thief and a robber. But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep. Khi ấy ở Jerusalem, Đức Giêsu đáp: Tôi đã nói với các ông rồi mà các ông không tin. Những việc tôi làm nhân danh Cha tôi, những việc đó làm chứng cho tôi. Nhưng các ông không tin vì các ông không thuộc về đoàn chiên của tôi. Chiên của tôi thì nghe tiếng tôi biết chúng và chúng theo tôi. Tôi ban cho chúng sự sống đời đời. Không bao giờ chúng phải diệt vong và không ai cướp được chúng khỏi tay tôi. Cha tôi, đấng đã ban chúng cho tôi, thì lớn hơn tất cả và không ai cướp được chúng khỏi tay Chúa Cha. Tôi và Chúa Cha là một. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. Quý vị và các bạn thân mến, Chủ nhật hôm nay, Chủ nhật thứ tư mùa Phục sinh, cũng gọi là Chủ nhật Chúa Chiên Lành và cầu nguyện cho ơn Thiên Triệu. Trong đoạn tin mừng mà chúng ta vừa nghe, Chúa Giêsu đã tự giới thiệu mình là mục tử nhân lành. Để hiểu về ý nghĩa của từ mục tử nhân lành, chúng ta cần trở lại với sách ngôn sứ Ê-giê-ki-ên thời Cựu Ước. Vị ngôn sứ nói rằng, đã có những vị mục tử chăn thuê, họ không quan tâm gì đến đàn chiên. Họ chỉ hám danh, hám lời và bóc lột đàn chiên. Và đối với những vị mục tử chăn thuê đó, Thiên Chúa sẽ hạ bệ họ và Ngài sẽ giành lại đàn chiên và sẽ trao phó cho một vị mục tử khác xứng đáng hơn. Và vị mục tử mà Thiên Chúa đã tiên báo đó chính là Đức Giêsu Kitô. Khi Ngài đến trần gian, trong 3 năm rao giảng tin mừng, chúng ta thấy rõ nơi vị mục tử Giêsu nhân lành. Ngài biết đến chiên, Ngài quan tâm và săn sóc cho đàn chiên, và sau cùng là Ngài đã hy sinh tính mạng của mình cho đàn chiên. Ngài biết chúng ta hơn những gì chúng ta biết về mình. Ngài quan tâm đến đời sống của dân chúng. Ngài chữa lành những đau ốm, bệnh hoạn, tật nguyền cho dân. Ngài sẵn sàng bỏ lại 99 con chiên ngoan đạo để đi tìm một con chiên lạc, tức là những người tội lỗi, để vác họ lên vai, đưa họ trở về với đàn chiên. Và sau cùng, Ngài đã trao ban chính mình của Ngài, hy sinh mạng sống của mình cho đàn chiên. Và đó chính là hình ảnh của một vị mục tử nhân lành đích thực mà Thiên Chúa đã hứa ban cho dân của Ngài. Ngày hôm nay, giáo hội cũng mời gọi chúng ta cầu nguyện cho ơn gọi Thiên Triệu, tức là cầu nguyện cho giáo hội có nhiều ơn gọi, trở nên những vị mục tử nhân lành, biết chăm sóc lo lắng cho đàn chiên của mình. Đức Thánh Cha Francisco trong cuốn Tâm huấn niềm vui tin mừng, Ngài đã nói đến hình ảnh của một vị mục tử nhân lành. Đó là một vị mục tử biết mang lấy mùi của đàn chiên. Vị mục tử biết đi ra gặp gỡ cộng đoàn dân Thiên Chúa. Và Ngài nói như thế này: tôi thà có một hội thánh bầm dập vì đi ra ngoài, hơn là một hội thánh ở lại an toàn trong tháp ngà của mình. Và đó là tâm tình của vị cha chung của chúng ta. Ngài muốn cho cộng đoàn của giáo hội, muốn cho giáo hội ngày càng có những vị mục tử nhân lành sẵn sàng mang lấy những thương tích, những đau đớn của đàn chiên để yêu thương, chăm sóc, băng bó và chữa lành cho họ. Xin Chúa ban ơn cho giáo hội, để giáo hội mỗi ngày có những vị mục tử nhân lành đích thực theo hình ảnh của Đức Giêsu Kitô là vị mục tử nhân lành. Không bao giờ chúng phải diệt vong và không ai cướp được chúng khỏi tay tôi. Cha tôi,
Đấng đã ban chúng cho tôi thì lớn hơn tất cả, và không ai cướp được chúng khỏi tay Chúa Cha. Tôi và Chúa Cha là một. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. Quý vị và các bạn thân mến, Chủ nhật hôm nay, Chủ nhật thứ tư mùa Phục sinh, cũng gọi là Chủ nhật Chúa Chiên Lành và cầu nguyện cho ơn Thiên Triệu. Trong đoạn tin mừng mà chúng ta vừa nghe, Chúa Giêsu đã tự giới thiệu mình là mục tử nhân lành. Để hiểu về ý nghĩa của từ mục tử nhân lành, chúng ta cần trở lại tính mạng của mình cho đàn chiên. Ngài biết chúng ta hơn những gì chúng ta biết về mình. Ngài quan tâm đến đời sống của dân chúng. Ngài chữa lành những đau ốm, bệnh hoạn, tật nguyền cho dân. Ngài sẵn sàng bỏ lại 99 con chiên ngoan đạo để đi tìm một con chiên lạc, tức là những người tội lỗi, để vác họ lên vai, đưa họ trở về với đàn chiên. Và sau cùng, Ngài đã trao ban chính mình của Ngài, hy sinh mạng sống của mình cho đàn chiên. Và đó chính là hình ảnh của một vị mục tử nhân lành đích thực mà Thiên Chúa đã hứa ban cho dân của Ngài. Ngày hôm nay, giáo hội cũng mời gọi chúng ta cầu nguyện cho ơn gọi Thiên Triệu, tức là cầu nguyện cho giáo hội có nhiều ơn gọi, trở nên những vị mục tử nhân lành, biết chăm sóc lo lắng cho đàn chiên của mình. Đức Thánh Cha Francisco trong cuốn Tâm huấn niềm vui tin mừng, Ngài đã nói đến hình ảnh của một vị mục tử nhân lành. Đó là một vị mục tử biết mang lấy mùi của đàn chiên. Vị mục tử biết đi ra gặp gỡ cộng đoàn dân Thiên Chúa. Và Ngài nói như thế này: tôi thà có một hội thánh bầm dập vì đi ra ngoài, hơn là một hội thánh ở lại an toàn trong tháp ngà của mình. Và đó là tâm tình của vị cha chung của chúng ta. Ngài muốn cho cộng đoàn He that entereth not by the door into the sheepfold, but climbeth up some other way, the same is a thief and a robber. But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep. Khi ấy ở Jerusalem, Đức Giêsu đáp: tôi đã nói với các ông rồi mà các ông không tin. Những việc tôi làm nhân danh Cha tôi, những việc đó làm chứng cho tôi. Nhưng các ông không tin, vì các ông không thuộc về đoàn chiên của tôi. Chiên của tôi thì nghe tiếng tôi biết chúng và chúng theo tôi. Tôi ban cho chúng sự sống đời đời. với sách ngôn sứ Ezekiel thời Cựu Ước. Vị ngôn sứ nói rằng đã có những vị mục tử chăn thuê, họ không quan tâm gì đến đàn chiên. Họ chỉ ra hám danh, hám lời và bóc lột đàn chiên. Và đối với những vị mục tử chăn thuê đó, Thiên Chúa sẽ hạ bệ họ và Ngài sẽ giành lại đàn chiên và sẽ trao phó cho một vị mục tử khác xứng đáng hơn. Và vị mục tử mà Thiên Chúa đã tiên báo đó chính là Đức Giêsu Kitô. Khi Ngài đến trần gian, trong 3 năm rao giảng tin mừng, chúng ta thấy rõ nơi vị mục tử Giêsu nhân lành. Ngài biết đến chiên, Ngài quan tâm và săn sóc cho đàn chiên, và sau cùng là Ngài đã hy sinh